Nó lên kia. Hãy nhìn. Còn hai bên mẹ kiếp. Bên này đẹp hơn. Bên nào? Bên này đẹp hơn. Chắc chắn rồi. Tự nhiên ấn mẹ tắt rồi, lại quay lại từ đầu. Nếu như nó không yêu ánh thì làm gì mà nó phải cái ánh như thế nhỉ? Mẹ thấy biết kiểu người, chị cứ tưởng là nó hỏi cái gì, xong nó cái kiểu gì ấy, chị cũng đéo hiểu đâu. Còn em chạm vào cái cảm biến của nó. Pháo hoa mình cứ đéo như thế này được, pháo hoa mình ghẻ ghẻ. Không cố thì mình. Bắn tương thùng một. Đéo giết anh nhở. Mỏi tay vai.